Hello mọi người, xem video hay thì hãy đăng ký thành hội viên, like, tìm và comment ngay nhé. Tôi không còn nhớ đây là tận thế, cực lạnh giá mấy năm rồi. Tôi cô đơn từ khi còn là một cô bé đến bây giờ. Tóc trắng, tôi đốt lửa để sưởi ấm trong căn nhà đổ nát. Thức ăn nướng trong tay, và trước mặt tôi, từ trong góc lật ra, là một con robot chỉ còn đầu. Xin chào, tôi là robot ai trò chuyện thế hệ thứ 6. Tên tôi là Mao Bất Phàm. Mao Bất Phàm nhắc nhở bạn, các phần của thực phẩm đã bị cháy. Nếu ăn có nguy cơ gây ung thư. Loại robot trò chuyện này trước khi ngày tận thế bùng nổ, rất phổ biến, không có bất kỳ nguồn năng lượng nào nên trong ngày tận thế cực lạnh, nó chỉ còn có thể chạy trên một cái đầu. Tôi cũng không định trả lời, robot, tùy tiện nhét thức ăn cháy vào miệng. Là carbon hóa như một chất gây ung thư, Mao Bất Phàm đề nghị bạn chọn thực phẩm khác để bổ sung năng lượng cho cơ thể. Tao nói mày một cái người máy có thể câm miệng không? Tôi không thể không hét lên. Tôi đã ăn mấy tháng rồi, cũng không thấy có chuyện gì. Hơn nữa, thật tốt khi có thức ăn trong ngày tận thế này. Nếu bạn không đồng ý với đề nghị vừa rồi, xin vui lòng nói tôi không đồng ý, tôi sẽ sửa đổi cơ sở dữ liệu kịp thời. Nếu bạn đồng ý với đề nghị, xin vui lòng nói tôi đồng ý, bạn đã làm phiền tôi rồi. Lối nhận dạng, xin vui lòng nói tôi đồng ý hoặc tôi không đồng ý, mày vẫn là nên tắt máy đi. Được rồi, giây tiếp theo. Đèn báo màu xanh trên mặt nó mờ đi. Vào ngày tận thế có thể tìm thấy thức ăn không dễ dàng, nhưng lời nói của robot ít nhiều làm tôi cảm thấy không thoải mái. Tôi cho thức ăn vào miệng, nhai bừa một vài cái liền mạnh mẽ nuốt xuống. Với tôi, đây là mấy năm sau khi ngày tận thế cực lạnh, không còn quan trọng nữa. Tôi thậm chí không nhớ mình bao nhiêu tuổi. Tôi là người sống sót sau thảm họa băng giá cực nhanh này. Cũng không chắc có người sống nào khác không. Chỉ biết trong ngày tận thế này, đã lâu rồi tôi không nói chuyện. Đôi khi còn vui mừng vì mình vẫn có thể cảm thấy cô đơn. Ít nhất nó chứng minh tôi còn sống. Tôi lại ném mấy quyển sách trên đất vào lửa. Sau khi do dự một chút, tôi vẫn nói với robot. Mao Bất Phàm, không đợi tôi nói hai chữ khởi động máy. Đèn báo trên đầu kia lập tức lại sáng lên. Xin chào, tôi luôn ở đây. Không phải mày tắt máy rồi sao? Chương trình tự kiểm tra của tôi cho tôi biết, một số bộ phận của tôi bị hư hỏng nặng. Nếu tắt máy, có thể không thể khởi động được nữa. Làm sao mày bị hư hỏng nghiêm trọng? Mày chỉ còn một cái đầu thôi. Tôi chỉ còn lại cái đầu sao? Robot này có vẻ hơi ngạc nhiên. Tôi tưởng chỉ là modem điều khiển lái xe của tôi bị hỏng. Tao chỉ tò mò tại sao mày vẫn còn điện. Tôi là ai trò chuyện thế hệ thứ 6 đã được sửa đổi. Robot ngoài chế độ sạc truyền thống, tôi còn có thể sạc bằng năng lượng ánh sáng. Ngày thường nếu không ai nói chuyện với tôi sẽ tự động chuyển sang chế độ công suất cực thấp. Lưu trữ năng lượng điện còn lại trong não, trong pin. Hệ thống hiển thị lượng điện còn lại của tôi còn có thể hỗ trợ tôi hoạt động bình thường khoảng 3 năm. Nếu nói vậy, thế hệ robot của mày có rất nhiều khả năng sống sót sau ngày tận thế. Ngày tận thế mà bạn nói, tôi có thể hiểu là giả định trong quá trình trò chuyện, không phải giả thuyết. Tôi ôm Mao Bất Phàm trên tay, đi đến bên cửa sổ nhìn thấy. Đây là thế giới bây giờ. Cơ sở dữ liệu của tôi được cập nhật lần cuối vào năm 2112. Kể từ đó, tôi không thể kết nối với mạng nữa. Có lẽ bạn có thể giúp tôi hiểu một chút. Thế giới hiện tại, năm 2112, đó là năm tận thế xảy ra. Tôi quay lại bên đống lửa và bình tĩnh nói. Tao không biết nhiều về ngày tận thế, nhưng tao cũng lâu rồi không nói nhiều như vậy. Mày cứ nói chuyện với tao đi. Ban đầu, mọi người đều cho rằng mùa đông năm đó chỉ là so với ngày xưa lạnh hơn. Khi thực sự nhận ra có điều gì đó không ổn, một đợt lạnh cực rất nhanh đã đến với mọi người. Sóng lạnh mạnh nhất đến từ phía Nam. Lạnh hơn mấy lần trước. Lạnh đến mức nó có thể đóng băng mặt biển, biến người trên bãi biển thành tác phẩm điêu khắc trên băng. Ngay cả những cây trên đường phố cũng biến thành kem que, một cái chạm nhẹ sẽ rơi xuống đất. Khi tôi nhận ra nguy hiểm đang đến, một ngọn lửa đốt cháy cửa hàng của mình. Nhưng chỉ cần có nguồn lửa, tôi có thể cảm nhận được cái ngứa da lạnh lẽo trên đầu ngón tay, và tôi chỉ có thể trơ mắt nhìn sóng lạnh lập tức đóng băng những người gần đó thành tượng băng. Thậm chí một số người chỉ mới bước một bước, chân sau lập tức bị đóng băng, đột nhiên vỡ như thủy tinh. Siêu lạnh giống như một cơn gió, đến nhanh mà đi cũng rất nhanh. Nhưng ngoại trừ tôi, người đang đứng cạnh cửa hàng bị sập, mọi thứ xung quanh, tất cả đều bị đóng băng trong khoảnh khắc đó, như thể thời gian cũng bị đóng băng. Vô số người đông lạnh giữa tư thế chạy, trông rất đáng sợ. Xin lỗi, tôi chỉ có thể hiểu nghĩa đen của từ lạnh, nhưng không thể đồng cảm. Tôi nhìn Mao Bất Phàm, mấy sợi dây còn sót lại trên cổ. Không sao,
Nếu mày thực sự có thể cảm thấy như vậy, bây giờ hẳn là đau chết rồi. Vậy bạn là người sống sót duy nhất. Ít nhất là lúc này, ngoại trừ mày ra, tao chưa từng gặp ai biết nói chuyện. Vậy kế hoạch tiếp theo của bạn là gì? Tao không biết. Đột nhiên có tiếng động từ radio bên cạnh. Đây là chương trình phát sóng cho những người sống sót trên toàn thế giới. Chúng tôi nằm ở thành phố gần xích đạo. Mức độ bị ảnh hưởng bởi sóng lạnh ở đây thấp hơn. Và nguồn cung cấp dồi dào. Không đợi nó nói xong, tôi tắt radio. Mà Bất Phàm hơi khó hiểu về hành sáu của tôi. Sao bạn lại tắt radio? Đó rõ ràng là một cuộc tìm kiếm người sống sót. Vậy thì sao? Tôi vừa rời khỏi đống lửa, tắt radio trong vài giây. Cái lạnh thấu xương xâm nhập toàn cơ thể. Tôi đề nghị bạn đi đến xích đạo. Khu vực gần đó, ý mày là ra khỏi đây. Giọng điệu của tôi rất bình thường. Ít nhất ở thành phố này, tôi vẫn có thể tìm thấy nguồn cung cấp. Sự sống còn của tôi cũng chỉ giới hạn ở không bị chết đói. Nếu thật sự rời đi, có lẽ còn chưa ra khỏi thành phố đã bị chết cóng rồi. Xem ra, bạn đã nghe chương trình này từ lâu rồi. Phải, bạn có sợ chết không? Ai mà không sợ chết chứ? Xin lỗi, tôi chỉ có thể hiểu ý nghĩa của sợ hãi và cái chết, nhưng không thể đồng cảm. Có lẽ tao chỉ sợ chết một mình. Tôi bất đắc dĩ nhìn xem Mao Bất Phàm. Nếu tao tìm thấy một số bộ phận, mày có thể chỉ cho tao cách sửa được không? Thân của tôi là những bộ phận tiêu chuẩn. Nếu bạn thực sự có thể tìm thấy một số bộ phận, tôi có thể xây dựng trên những bộ phận khác nhau này giải pháp sửa chữa và có thể hướng dẫn bạn lắp ráp lại cho tôi. Nếu tao có thể sửa chữa cho mày, vậy thì hãy cùng tao đến xích đạo. Có những việc tao không thể làm một mình. Tất nhiên tôi sẽ luôn ở bên bạn. Bạn có thể coi tôi như gia đình. Lời nói của Mao Bất Phàm khiến tôi có một giây cảm thấy không phải là một cái máy. Trong lòng người máy có một cảm giác không thể tả nổi, như một quyết tâm nào đó để đi. Chúng ta sẽ đi tìm ngay bây giờ. Đây là tôi trong cái lạnh. Những năm sống sót trong ngày tận thế, cũng không nhớ rõ nữa. Một mình tôi, từ một cô bé sống đến đầu đầy tóc bạc. Chỉ là sống tê liệt và bất lực. Nhưng tôi lại vô tình tìm thấy một con robot chỉ còn lại cái đầu. Xin chào, tôi là robot ai trò chuyện thế hệ thứ 6. Tên tôi là Mao Bất Phàm. Lúc đầu tôi không quan tâm, cho đến khi nó nói với tôi rằng tôi sẽ luôn ở bên bạn. Bạn có thể coi tôi như gia đình. Tôi lại có hy vọng. Tôi quyết định sửa nó. Công việc sửa chữa Mao Bất Phàm, nó phức tạp hơn tôi nghĩ rất nhiều, nhưng may mắn thay, thành phố có rất nhiều tài nguyên. Tôi chỉ cần mang theo Mao Bất Phàm, đi quanh thành phố. Khi tìm thấy các bộ phận có sẵn, Mao Bất Phàm sẽ nói cho tôi biết. Thời gian nhanh chóng trôi qua 2 tháng. Nhiệt độ môi trường lúc này là âm 40 độ C. So với quá khứ ở một mình, nhưng khó khăn khi đi bộ trong gió lạnh và tuyết, lúc này trong lòng bàn tán không ngớt Mao Bất Phàm. Nó giống như là động lực của tôi. Nếu bạn cảm thấy không phải là Mao Bất Phàm, chúng tôi khuyên bạn nên vào nhà để tránh lạnh. Tôi ổn. Hôm nay vẫn chưa tìm thấy gì hữu ích. Tôi không thể trở lại tay không. Nhưng lúc này, bàn tay lạnh lẽo của tôi cảm thấy Mao Bất Phàm trở nên ấm hơn. Loại bỏ ý nghĩa của toàn bộ cơ thể. Mày sẽ không nổ chứ? Tôi nhìn Mao Bất Phàm trong tay có chút lo lắng. Tôi đang tăng nhiệt độ của một số bộ xử lý. Cố gắng làm ấm đôi tay của bạn. Tôi có chút lo lắng hỏi. Điều này sẽ tiêu thụ điện của mày ở mức độ lớn không? Nó sẽ không so sánh với lượng điện hiện có của tôi. Lượng điện tiêu thụ khi sưởi ấm không đáng nói. Được rồi, chúng ta tìm kiếm. Lát nữa sẽ về. Tôi nói xong rồi nhìn quanh. Khi mắt tôi lướt qua mặt đất cách đó không xa, tìm thấy trên mặt đất có một chuỗi dài các dấu giày hoàn chỉnh. Có dấu giày. Tôi chỉ vào dấu giày. Mao Bất Phàm kích động hét lên. Điều đó có nghĩa là có người khác ngoài tôi, nhưng đó không phải là... Không đợi Mao Bất Phàm nói xong, tôi lập tức đi theo dấu chân trên mặt đất. Xin chờ một chút, Mao Bất Phàm đang gọi tôi. Nhưng lúc này tôi làm sao có tâm trí để dẫm lên chuỗi dấu giày này, chứng minh tôi không cô đơn. Nhưng tôi đi theo dấu giày, lại phát hiện thêm dấu giày nữa. Hơn nữa, hướng đi của dấu giày khác nhau. Có nhiều hơn một người. Tôi ngạc nhiên tự nhủ. Có thể cho tao xem không? Tôi chỉ vào dấu giày và nói. Nhìn kia, đó là những dấu giày này, có rất nhiều người. Mao Bất Phàm chần chờ một lát rồi nói. Nhưng đây là dấu giày của riêng bạn. Của riêng tao? Không thể nào, mày nhầm rồi. Bạn có thể so sánh giày của mình. Không, chắc là mày nhầm rồi. Tôi vừa nói, khi so sánh cẩn thận giày của mình, mới phát hiện đúng là tôi sai rồi. Đúng vậy.
Thật là dấu giày của tôi. Tôi thất vọng nhìn dấu giày dưới đất. Tâm trạng chán nản không biểu đạt thành lời. Bạn ổn chứ? Không sao, chúng ta về trước đi. Tôi ôm Mao Bất Phàm trong tay. Trên đường về, gió lạnh càng ngày càng mạnh. Tôi vẫn đang nói chuyện với chính mình. Làm thế nào nó có thể là dấu giày của riêng tôi? Tôi đã trở lại nơi trú ẩn, không đợi để vào phòng. Tôi nghe thấy tiếng động trong phòng. Có người trong nhà, lần này tuyệt đối không sai. Tôi thở gấp. Lúc này tôi rất vui mừng và bất ngờ, không thể quan tâm đến những người khác, rồi ôm Mao Bất Phàm xông vào phòng. Những gì nhìn thấy là những mảnh vụn của thức ăn trên mặt đất, ghế cũng bị xô ngã xuống đất. Đó là cái móc. Không, là sói. Mao Bất Phàm sửa lại. Sinh vật trong nhà và tất cả các đặc điểm của sói. Nghe được phán đoán của Mao Bất Phàm, tôi vô thức lùi lại một bước. Sói sợ lửa phải không? Ban đầu tôi gọi, chạy đến lò sưởi và lấy một cây gậy đang cháy. Nhưng Mao Bất Phàm lại nhắc nhở tôi rằng, tôi khuyên bạn không nên có động tác lớn hơn, ngay cả trong trạng thái yếu ớt. Tốc độ phản ứng cũng nhanh hơn con người. Nó cắn, và sức mạnh đủ để ngay lập tức cắn gãy cột sống cổ của người đàn ông trưởng thành. Tôi có chút sợ hãi hỏi, vậy tao phải làm gì bây giờ? Nhìn chằm chằm vào mắt nó, từ từ lùi lại. Bên tay trái của bạn có một thanh sắt, có thể dùng để tự vệ, nhưng lúc này con sói kia lại từ từ đến gần tôi. Một bộ dáng săn mồi, có thể bổ nhào về phía tôi bất cứ lúc nào. Tôi tìm thấy thanh sắt bên cửa. Có thể nói là cùng lúc, con sói đó bay về phía tôi. Tôi nhắm mắt lại, dùng thanh sắt đó vung lung tung phía trước. Lúc đó vừa vặn đánh vào đầu con sói kia. Tôi vẫn nhắm mắt lại, vẫy mạnh thanh sắt, cho đến khi Mao Bất Phàm nói dừng lại. Có thể dừng lại. Mao Bất Phàm kêu lên rằng nó đã chết. Lúc này tôi mới bình tĩnh lại, vô thức ném thanh sắt sang một bên. Bạn ổn chứ? Tao không sao, tôi hít một hơi thật sâu. Phải giúp mày sửa cơ thể càng sớm càng tốt. Sau đó rời đi, vừa nói vừa làm theo chỉ thị của Mao Bất Phàm. Lắp ráp cơ thể nó từ các bộ phận thu thập được. Tôi nghĩ sự xuất hiện của sói không phải là điều xấu. Điều này cho thấy có thể có những điều may mắn khác trên trái đất. Sinh vật sống, đợt lạnh không làm cho hành tinh này trở nên chết chóc. Lại một lần nữa nhắc nhở. Điều này cũng cho thấy có thể có những người sống sót trong khu vực. Nhưng tôi lại có chút nghi ngờ nói. Ai có thể đảm bảo con sói ta giết là con sói? Cuối cùng chứ. Ý tôi là hy vọng bạn có thể ổn hơn chút. Bởi vì tôi thấy gần đây tâm trạng của bạn có chút chán nản. Mày có biết cô đơn là gì không? Tôi chỉ biết lời giải thích về sự cô đơn. Được, tao nhìn thấy sự cô đơn trong mắt con sói. Giống như mỗi lần tao nhìn vào gương, nhìn vào mắt mình. Tôi không thể hiểu được cảm giác cô đơn. Nhưng tôi sẽ luôn chú ý đến những nguy hiểm xung quanh mình, trong trường hợp nó gây hại cho bạn. Cảm ơn. Sau hơn nửa ngày lắp ráp xong rồi. Thử xem bây giờ có thể di chuyển được không? Tôi sẽ thử xem. Có vẻ tốt đấy. Tôi quay lại bên đống lửa. Mao Bất Phàm cử động chân tay. Có lẽ kiểm soát chưa đủ linh hoạt, thậm chí còn làm đổ ghế. Tôi bất đắc dĩ nói. Tao có thể là thích mày chỉ còn một cái đâu. Mao Bất Phàm thu lại một chút. Nó nhấc con sói lên và quan sát nó một lúc. Có vẻ như cái chết của con sói đối với nó, một điều rất đáng để nghiên cứu. Mày đang nhìn gì vậy? Con sói này có vết chảy xước trên người, có vẻ như nó mới lành cách đây không lâu. Mao Bất Phàm phân tích. Nó hẳn là một con sói đơn độc rời khỏi đàn sói. Cho nên bạn không dùng nó. Bạn vẫn có thể quay lại với loài người. Mày đang an ủi tao à? Tôi nghĩ thế. Nếu cơ thể mày không phải là kim loại, tao có thể muốn ôm mày. Ý bạn là bạn cần một cái ôm. Giá mà mày là con người. Xin lỗi, nhưng tôi không phải.